Đê chắn sóng ngăn cát ở bờ bắc cửa biển Cổ Lũy, thành phố Quảng Ngãi có chiều dài 320m. Những ngày này, đơn vị thi công đang tập trung phương tiện nhân lực để thi công và hoàn thành công trình đúng tiến độ. Bên bờ bắc thì chúng tôi thi công là 190m. Tiến độ thì hôm nay thì đã được hơn 90% rồi. Bây giờ chỉ còn lắp một phần tay robot trên cùng nữa là xong. Mặt đê thì cơ bản xong hết rồi. Chúng tôi là dự kiến là kết thúc trong ngày 15 tháng 8 này. Còn bên phía bờ nam thì chúng tôi thi công là 320m. Bây giờ tất cả thì cũng đã xong rồi, chỉ còn lại 30m mặt đê đoạn giáp Đồng Khánh với Trường Thành. Và chúng tôi dự kiến cũng hoàn thành trong giữa tháng 8 này. Theo dự án được phê duyệt vào năm 2018, giai đoạn 1 của khu neo đậu tránh trú bão cho tàu cá kết hợp cảng cá Cổ Lũy gồm hai tuyến đê ở phía bắc và phía nam của cửa biển với tổng chiều dài 650m, thiết kế dạng mái nghiêng. Lớp phủ mặt làm bằng các khối trụ chắn sóng và mặt đê rộng 4m. Cùng với tuyến đê, còn có tuyến kè bắc và kè nam bảo vệ bờ sông với tổng chiều dài trên 700m. Dự án còn tiến hành nạo vét luồng cho tàu thuyền ra vào cửa biển dài 725m, rộng 50m. Thì đến thời điểm này thì chủ đầu tư chúng tôi đã thi công hoàn thành 100% cái phần kè gia cố 465m. Đối với cái phía bờ bắc thì ngày đến thời điểm này là chúng tôi cũng đã thi công xong hoàn thành toàn bộ cái phần thân kè và kể cả cái mặt đường bê tông xi măng. Và còn riêng cái phía bờ nam á, chúng tôi cũng đã đang tiến hành cái hạng mục là đổ bê tông của cái đỉnh đê, và dự kiến là tới hết tháng 8 này, 30 tháng 8 là chúng tôi sẽ hoàn thành toàn bộ 100% các hạng mục công trình, và đảm bảo là trong cái mùa mưa bão năm nay thì cái công trình cảng cá Cổ Lũy bao gồm hai cái hạng mục đê bờ bắc bờ nam và cái kè sẽ hoàn thành trước cái mùa mưa bão và sẽ góp phát huy về cái hiệu quả. Đảm bảo tiến độ thi công và chất lượng công trình đê chắn sóng và kè Cổ Lũy sẽ khắc phục tình trạng triều cường gây sóng lớn trong mùa mưa bão. Khắc phục được tình trạng bồi lắng gây khó khăn cho tàu thuyền của ngư dân vùng biển Cổ Lũy khi ra vào cửa biển nhiều năm qua.